Những lời chúc mừng năm mới Tết Canh Tí 2020. 1. Một nụ cười cho lòng thêm ấm áp. Một ánh mắt cho hạnh phúc tràn đầy. Một lời nói cho trọn vẹn niềm tin. Một cái nắm tay cho yêu thương còn mãi. Một sự chờ đợi cho tình mãi bền lâu. Một chút hờn ghen cho yêu thương tỏa sáng. Một trái tim hồng cho tình yêu thủy chung. 2. Năm cũ đi qua, năm mới lại về. Kính chúc gia đạo thuận hòa, song thân đắc thọ, may đến rủi qua, đồng lòng vượt khó. 3. Chúc bạn có một bầu trời sức khỏe, một biển cả tình thương, một đại dương tình bạn, một điệp khúc tình yêu, một người yêu chung thủy, một sự nghiệp sáng ngời, một gia đình thịnh vượng. 4. Mùa xuân này có nhiều người hỏi thăm và muốn ghé đến nhà bạn. Họ tên là hạnh phúc, may mắn và thịnh vượng. Hãy mở cửa đón chào họ nhé. 5. Chúc bạn có một bầu trời sức khỏe, một biển cả tình thương, một đại dương tình bạn, một điệp khúc tình yêu, một người yêu chung thủy, một sự nghiệp sáng ngời, một gia đình thịnh vượng. Chúc cả gia đình bạn vạn sự như ý, kỳ sự như mơ, triệu triệu bất ngờ, không chờ cũng đến. 6. Hôm nay có 3 người hỏi tôi về bạn, và tôi đã giúp để họ tìm đến với bạn ngay. Tên của 3 người ấy là hạnh phúc, thịnh vượng và tình yêu. 7. Chúc mọi người vui vẻ như chim sẻ, khỏe mạnh như đại bàng, giàu sang như chim cụ, làm lụng như chim sâu, sống lâu như đà điểu. 8. Chúc năm mới, một vợ, 2 con, nhà 3 tầng, xe 4 chỗ. 9. Chúc một năm mới vui vẻ, 12 tháng sức khỏe, 52 tuần thành công, 365 ngày hạnh phúc, 8.760 giờ tốt lành, 525.600 phút may mắn, 31.536.000 giây như ý. 10. Chúc mừng năm mới. Hãy giữ lại những quá khứ đẹp để động viên bản thân và bạn bè. Hãy quên đi những dĩ vãng buồn của cuộc đời ý nghĩa hơn. Một năm mới với nhiều niềm tin sẽ thành sự thật. Mỹ mãn, mỹ mãn. 11. Chúc mọi người năm mới, tiền vào bạc tỷ, tiền ra gì gì, miệng cười hi hi, vạn sự như ý, cung hỉ, cung hỉ. 12. Tân niên tân phúc tân tri kỷ, vạn lộc vạn tài vạn công danh. 13. Lộc biết, mai vàng, xuân hạnh phúc, đời vui, sức khỏe, Tết an khang. 14. Mừng 2020 phát tài phát lộc, tiền vô sồng sộc, tiền ra từ từ, sức khỏe có dư, công danh tấn tới, tình duyên phơi phới, hạnh phúc thăng hoa. Xin chúc mọi nhà một năm đại thắng. 15. Cung kính mời nhau chén rượu nồng, chúc mừng năm đến, tiễn năm xong, tân niên phúc lộc khơi hồi dạng, xuân mới tài danh khởi cả lòng, vạn chuyện lo toan thay đổi hết, sự gì bế tắc thầy hưng thông, như anh, như chị, bằng bè bạn, ý nguyện, duyên lành, đẹp ước mong. 16. Chúc năm mới 2020 sức khỏe dẻo dai, công việc thuận lợi, thăng tiến dài dài, vì những nước đại, tiến tới thành công. 17. Năm hết Tết đến, đón hên về nhà, quà cáp bao la, một nhà không đủ, vàng bạc đầy tủ, gia chủ phát tài. 18. Năm mới chúc nhau sức khỏe nhiều, bạc tiền rủng rỉnh thoải mái tiêu, Happy New Year 2020. 19. Hoa đào nở, chim én về, mùa xuân lại đến, chúc một năm mới, nghìn sự như ý, vạn sự như mơ, triệu sự bất ngờ, tỷ lần hạnh phúc. 20. Năm hết Tết đến kính chúc mọi người thật nhiều sức khỏe, miệng cười vui vẻ, tiền vào mạnh mẽ, cái gì cũng được suôn sẻ, để sống tiếp một cuộc đời thật là đẹp đẽ. 21. Sang năm mới chúc mọi người có một bầu trời sức khỏe, một biển cả tình thương, một đại dương tình cảm, một điệp khúc tình yêu, một người yêu chung thủy, một tình bạn mênh mông, một gia đình thịnh vượng. Chúc các bà, các ông, các cô, các chú, các chị, các anh sang năm mới vạn sự như ý, tỷ sự như mơ, làm việc như thơ, đời vui như nhạc, coi tiền như rác, coi bạc như rơm, chung thủy với cơm và sắc song với phở. 22. Thay mặt Đảng, Quốc hội, Chính phủ, Mặt trận Tổ quốc kính chúc đồng chí, gia đình năm mới hạnh phúc, an khang, thịnh vượng. 23. Xin chúc tất cả các đồng chí, dù thất bại hay thành công, dù lông bông hay đang làm việc, dù đang ăn tiệc hay ở nhà, dù già hay trẻ, dù đang sắp đẻ hay chưa có chồng, dù là rồng hay là tôm, dù đang đi ôm hay trả đá, dù có hút thuốc lá hay là không, dù có công hay có tội, dù bơi lội hay karate, dù đi xe hay đi bộ năm mới vui vẻ, hạnh phúc. 24. Chúc mọi người đẹp như hoa hồng, thành công như hoa cúc, hạnh phúc như hoa mai, phát tài như hoa pháo, độc đáo như hoa lan, an khang như hoa huệ, trí tuệ như hoa sen. 25. Năm mới đến, chúc bạn luôn hoan hỉ, sức khỏe bền bỉ, công danh hết ý, tiền vào bạc tỷ, tiền ra gì gì, tình yêu thỏa chí, vạn sự như ý, luôn cười hi hi, cung hỉ cung hỉ.
questi ah, questi mi chiedo la roba. Vai!
giờ. Những lời chúc mừng năm mới Tết Canh Tí 2020. 1. Một nụ cười cho lòng thêm ấm áp. 1. Ánh mắt cho hạnh phúc tràn đầy. 1. Lời nói cho trọn vẹn niềm tin. 1. Cái nắm tay cho yêu thương còn mãi. 1. Sự chờ đợi cho tình mãi bền lâu. 1. Chút hờn ghen cho yêu thương tỏa sáng. 1. Trái tim hồng cho tình yêu thủy chung. 2. Năm cũ đi qua, năm mới lại về. Kính chúc gia đạo thuận hòa, song thân đắc thọ, may đến rủi qua, đồng lòng vượt khó. 3. Chúc bạn có một bầu trời sức khỏe, một biển cả tình thương, một đại dương tình bạn, một điệp khúc tình yêu, một người yêu chung thủy, một sự nghiệp sáng ngời, một gia đình thịnh vượng. 4. Mùa xuân này có nhiều người hỏi thăm và muốn ghé đến nhà bạn. Họ tên là hạnh phúc, may mắn và thịnh vượng. Hãy mở cửa đón chào họ nhé. 5. Chúc bạn có một bầu trời sức khỏe, một biển cả tình thương, một đại dương tình bạn, một điệp khúc tình yêu, một người yêu chung thủy, một sự nghiệp sáng ngời, một gia đình thịnh vượng. Chúc cả gia đình bạn vạn sự như ý, tỷ sự như mơ, triệu triệu bất ngờ, không chờ cũng đến. 6. Hôm nay có 3 người hỏi tôi về bạn, và tôi đã giúp để họ tìm đến với bạn ngay. Tên của 3 người ấy là hạnh phúc, thịnh vượng và tình yêu. 7. Chúc mọi người vui vẻ như chim sẻ, khỏe mạnh như đại bàng, giàu sang như chim phụng, làm lụng như chim sâu, sống lâu như đà điểu. 8. Chúc năm mới, một vợ, hai con, nhà 3 tầng, xe 4 chỗ. 9. Chúc một năm mới vui vẻ, 12 tháng sức khỏe, 52 tuần thành công, 365 ngày hạnh phúc, 8.760 giờ tốt lành, 525.600 phút may mắn, 31.536.000 giây như ý. 10. Chúc mừng năm mới. Hãy giữ lại những quá khứ đẹp để động viên bản thân và bạn bè. Hãy quên đi những dĩ vãng buồn để cuộc đời ý nghĩa hơn. Một năm mới với nhiều niềm tin sẽ thành sự thật. Mỹ mãn. 11. Chúc mọi người năm mới, tiền vào bạc tỷ, tiền ra gì gì, miệng cười hi hi, vạn sự như ý, cung hỉ. 12. Tân niên tân phúc tân tri kỷ, vạn lộc vạn tài vạn công danh. 13. Lộc biếc, mai vàng, xuân hạnh phúc, đời vui, sức khỏe, Tết an khang. 14. Mừng 2020 phát tài phát lộc, tiền vô sồn sộc, tiền ra từ từ, sức khỏe có dư, công danh tấn tới, tình duyên phơi phới, hạnh phúc thăng hoa. Xin chúc mọi nhà một năm đại thắng. 15. Cung kính mời nhau chén rượu nồng, chúc mừng năm đến, tiễn năm xong, tân niên phúc lộc khơi vừa dạng, xuân mới tài danh khởi thỏa lòng, vạn chuyện lo toan thay đổi hết, sự gì bế tắc thầy hanh thông, như anh, như chị, bằng bè bạn, ý nguyện, duyên lành, đẹp ước mong. 16. Chúc năm mới 2020 sức khỏe dẻo dai, công việc thuận lợi, thăng tiến dài dài, vì những nước đại, tiến tới thành công. 17. Năm hết Tết đến, đón hên về nhà, quà cáp bao la, một nhà không đủ, vàng bạc đầy tủ, gia chủ phát tài. 18. Năm mới chúc nhau sức khỏe nhiều, bạc tiền dùng dình thoải mái tiêu, Happy New Year 2020. 19. Hoa đào nở, chim én về, mùa xuân lại đến, chúc một năm mới, nghìn sự như ý, vạn sự như mơ, triệu sự bất ngờ, tỷ lần hạnh phúc. 20. Năm hết Tết đến kính chúc mọi người thật nhiều sức khỏe, miệng cười vui vẻ, tiền vào mạnh mẽ, cái gì cũng được suôn sẻ, để sống tiếp một cuộc đời thật là đẹp đẽ. 21. Sang năm mới chúc mọi người có một bầu trời sức khỏe, một biển cả tình thương, một đại dương tình cảm, một điệp khúc tình yêu, một người yêu chung thủy, một tình bạn mênh mông, một gia đình thịnh vượng. Chúc các bà, các ông, các cô, các chú, các chị, các anh sang năm mới vạn sự như ý, tỷ sự như mơ, làm việc như thơ, đời vui như nhạc, coi tiền như rác, coi bạc như rơm, chung thủy với cơm và sắc xong với phở. 22. Thay mặt Đảng, Quốc hội, Chính phủ, Mặt trận Tổ quốc kính chúc đồng chí, gia đình năm mới hạnh phúc, an khang, thịnh vượng. 23.
xin chúc tất cả các đồng chí, dù thất bại hay thành công, dù lông bông hay đang làm việc, dù đang ăn cửa hay ở nhà, dù già hay trẻ, dù đang sắp đẻ hay chưa có chồng, dù là rồng hay là tôm, dù đang bia ôm hay trả đá, dù có hút thuốc lá hay là không, dù có công hay có tội, dù bơi lội hay karate, dù đi xe hay đi bộ, năm mới vui vẻ, hạnh phúc. 24. Chúc mọi người đẹp như hoa hồng, thành công như hoa cúc, hạnh phúc như hoa mai, phát tài như hoa pháo, độc đáo như hoa lan, an khang như hoa huệ, trí tuệ như hoa sen. 25. Năm mới đến, chúc bạn luôn hoan hỉ, sức khỏe bền bỉ, công danh hết ý, tiền vào bạc tỷ, tiền ra dư dỉ, tình yêu thỏa chí, vạn sự như ý, luôn cười hi hi, cung hỉ cung hỉ.